Chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm cơm cháy chà bông kiểu mới bằng cách rất nhanh mà không dùng cơm nguội, kết hợp với nước sốt siêu ngon, có thể áp dụng cho nhiều món ăn vặt khác nữa nha. Miếng cơm cháy chà bông kiểu mới, mặn mặn ngọt ngọt, lại giòn ngon hấp dẫn, thơm mỡ hành lắm các bạn. Nào mình cùng vào bếp làm ngay nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên thì mình sẽ đi sơ chế những nguyên liệu này trước nha. Tỏi mình dùng khoảng 4 tép nhỏ, đập dập và băm nhuyễn ra. Ớt thì các bạn dùng ớt chỉ thiên hoặc là ớt sừng đều được nha. Mình đã bỏ hạt rồi, sau đó mình cũng băm nhỏ ra luôn nè. Hành lá thì mình xắt nhỏ ra để làm mỡ hành. Bây giờ mình đi làm sốt nước mắm nha các bạn. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi cho dầu nóng lên thì mình cho tỏi vào phi thơm. Sau đó mình cho ớt vào. Tiếp đó cho vào hỗn hợp 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt và 2 muỗng canh nước. Khuấy đều lên. Lượng nước mắm và đường tỷ lệ là 1:1, rất dễ nhớ phải không các bạn? Rồi các bạn mở lửa nhỏ, đun sôi hỗn hợp lên. Đến khi mà hỗn hợp nó sánh như thế này là được nè. Mình tắt bếp luôn. Tiếp theo thì mình sẽ đi chiên bánh hỏi nữa là xong. Cho dầu vào chảo nè. Mình dùng nhiều dầu một chút cho dễ chiên nha các bạn. Bật bếp và đợi dầu nóng nè. Để thử dầu xem đã đạt độ nóng chưa đó. Thì các bạn cho một miếng bánh hỏi khô nhỏ vào để chiên. Lập tức bánh phồng lên như thế này là được rồi nè các bạn. Bây giờ thì mình cho bánh hỏi khô vào chiên nha. Bánh phồng lên rất là nhanh luôn nè. Nhanh tay trở mặt và mình dùng đũa nhúng bánh xuống dầu để bảo đảm là bánh nở đều và không bị cong bánh đó. Sau đó thì mình vớt ra để nghiêng ở trên giấy thấm dầu cho bánh ráo dầu nha các bạn. Và mình tiếp tục chiên lần lượt cho đến hết luôn nha. Bánh hỏi khô này đó các bạn tìm mua trong siêu thị hoặc ở những cửa hàng tạp hóa lớn sẽ có. Nếu bạn ở nước ngoài thì mình tìm mua ở chợ Việt Nam bán rất là nhiều luôn nha. Để làm mỡ hành thì các bạn cho hành lá sắc nhuyễn vào một cái tô như thế này. Sau đó mình rưới ngay dầu nóng lên hành là xong. Cuối cùng thì mình rưới nước sốt lên bánh hỏi. Trải đều lên mặt bánh như thế này. Rồi mình thêm một chút mỡ hành nữa. Và một ít chà bông. Vậy là món bánh hỏi chà bông của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Miếng bánh hỏi giòn rụm luôn các bạn ơi. Thơm mùi mỡ hành với nước sốt mặn mặn ngọt ngọt, thơm thơm và cay nhẹ nữa, ngon khó cưỡng luôn. Hoặc các bạn có thể dùng bánh hỏi chiên giòn chấm với nước sốt ăn trực tiếp luôn cũng rất là ngon nha. Món này các bạn có thể dùng bánh hỏi khô hoặc là cơm nguội ép thành miếng phơi khô rồi mình chiên giòn cũng ngon lắm. Chúc các bạn thành công với món bánh hỏi chà bông chiên giòn hấp dẫn này nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video.
Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.